Cuộc sống là một hành trình đầy những thử thách và cơ hội. Trên hành trình ấy, những triết lý sống mà cổ nhân để lại giống như ngọn đèn soi sáng, giúp chúng ta vượt qua những ngã rẽ khó khăn và tìm ra con đường đúng đắn. Bạn đã bao giờ tự hỏi, làm thế nào để sống hạnh phúc, vượt qua thất bại hay xây dựng một cuộc đời ý nghĩa? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá 15 câu triết lý sâu sắc. Những bài học không chỉ dành cho thời xưa, mà vẫn giữ nguyên giá trị trong thế giới hiện đại. Hãy ngồi lại, thư giãn và cùng chúng tôi bước vào hành trình khám phá sự khôn ngoan của cổ nhân qua những câu chuyện đầy ý nghĩa. Biết đủ là hạnh phúc. Có một vị vua rất giàu có, sở hữu vô số của cải và đất đai. Nhưng dù ông có bao nhiêu vàng bạc, ông vẫn không cảm thấy hạnh phúc. Một ngày nọ, nhà vua gặp một kẻ ăn mày trên đường. Điều làm ông ngạc nhiên là kẻ ăn mày này luôn mỉm cười, ánh mắt rạng rỡ như không có nỗi lo nào trong cuộc sống. Nhà vua hỏi, ngươi chẳng có gì, tại sao ngươi vẫn có thể hạnh phúc như vậy? Kẻ ăn mày đáp, thưa bệ hạ, tôi có tất cả những gì tôi cần, một bộ quần áo để mặc, chút thức ăn để no bụng và bầu trời để che mưa nắng. Tôi không cần thêm gì nữa. Nghe vậy, nhà vua nhận ra rằng hạnh phúc không phụ thuộc vào số lượng của cải mà ta có, mà ở cách ta cảm nhận những gì mình đang có. Ý nghĩa, câu nói biết đủ là hạnh phúc xuất phát từ triết lý đạo giáo. Nhấn mạnh rằng hạnh phúc không đến từ việc sở hữu mọi thứ, mà từ việc cảm thấy đủ với những gì mình đang có. Trong cuộc sống, con người thường bị chi phối bởi lòng tham vô hạn, muốn nhiều tiền hơn, địa vị cao hơn, hay những điều không thuộc về mình. Tuy nhiên, khi ta đạt được một mong muốn, ngay lập tức sẽ xuất hiện một mong muốn khác, tạo nên vòng lặp không hồi kết. Điều này khiến tâm trí chúng ta luôn bất an, không thỏa mãn và sống trong trạng thái thiếu thốn. Biết đủ không có nghĩa là từ bỏ ước mơ hay ngừng cố gắng, mà là học cách nhìn nhận giá trị của những gì mình đang sở hữu. Đó có thể là sức khỏe, gia đình, tình bạn hay niềm vui từ những điều nhỏ bé trong cuộc sống. Khi biết trân trọng những điều này, ta sẽ cảm thấy cuộc sống trọn vẹn hơn. Triết lý này cũng phản ánh sự cân bằng trong cách sống. Nếu ta quá tham vọng, dễ dẫn đến kiệt sức, căng thẳng và thậm chí mất đi những gì quan trọng nhất. Ngược lại, khi ta biết dừng lại đúng lúc và chấp nhận bản thân, ta sẽ tìm thấy sự bình yên trong tâm hồn. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong thế giới hiện đại, con người thường so sánh mình với người khác và cố gắng đạt được những thứ không cần thiết. Áp lực từ mạng xã hội, công việc và cuộc sống khiến ta quên mất giá trị của những điều giản dị. Tuy nhiên, triết lý biết đủ nhắc nhở chúng ta rằng sự hài lòng là một trạng thái tâm trí, không phải là kết quả của vật chất hay thành tựu. Hãy dành thời gian suy ngẫm về những gì bạn đã có, sức khỏe, gia đình, những người yêu thương bạn và cả những niềm vui nhỏ bé trong ngày. Khi biết trân trọng những điều này, bạn sẽ cảm thấy mình đủ. Đồng thời, hãy cân bằng giữa tham vọng và sự chấp nhận. Việc không ngừng cố gắng là tốt, nhưng đừng để sự tham lam che khuất niềm vui từ hiện tại. Hạnh phúc thực sự không đến từ việc có nhiều hơn, mà từ việc cảm thấy đủ với những gì mình đang có. Ý như thuyền không lái. Có hai người bạn cùng tốt nghiệp đại học và bắt đầu khởi nghiệp. Người thứ nhất, Minh, đã lên kế hoạch rõ ràng và đặt mục tiêu cụ thể cho từng giai đoạn. Anh biết mình muốn kinh doanh trong lĩnh vực nào, cần bao nhiêu vốn và làm gì để thu hút khách hàng. Dù gặp khó khăn, Minh vẫn bám sát mục tiêu và từng bước đạt được thành công. Người thứ hai, Hùng, lại không có kế hoạch gì. Anh làm mọi việc theo cảm hứng, từ kinh doanh thời trang đến mở quán cà phê, nhưng không đầu tư đủ tâm sức vào bất kỳ lĩnh vực nào. Kết quả là sau vài năm, Hùng thất bại và mất phương hướng. Cuối cùng, Hùng nhận ra rằng việc không có chí hướng đã khiến anh không thể đi đến đích, dù anh cũng có khát vọng thành công. Ý nghĩa của câu nói, người không có chí như thuyền không lái, vì chí hướng của con người với bánh lái của một con thuyền. Trong cuộc sống, chí hướng chính là mục tiêu và ý chí quyết tâm để theo đuổi điều mình mong muốn. Nếu không có chí hướng, con người sẽ sống như một con thuyền trôi dạt, không biết mình sẽ đi đâu và dễ dàng bị cuốn theo dòng chảy cuộc đời. Chí hướng giúp ta định hướng cuộc sống và tập trung sức lực vào những gì quan trọng. Người có chí luôn biết mình cần làm gì và kiên trì để đạt được điều đó, dù phải đối mặt với khó khăn. Ngược lại, nếu không có chí hướng, con người dễ rơi vào trạng thái lười biếng, bỏ lỡ cơ hội và cuối cùng sống trong sự hối tiếc.
Câu nói còn nhấn mạnh tầm quan trọng của việc xác định mục tiêu rõ ràng. Chí hướng không nhất thiết phải là những điều lớn lao ngay từ đầu, mà là sự cam kết đối với một lộ trình cụ thể, từ nhỏ đến lớn. Một khi đã xác định, ta cần kiên trì và vững tâm, bởi bất kỳ con đường nào cũng sẽ có trở ngại. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong cuộc sống hiện đại, việc thiếu chí hướng thường bắt nguồn từ sự phân tâm bởi quá nhiều lựa chọn. Nhiều người dễ bị cuốn theo trào lưu, làm việc mà không suy nghĩ kỹ về mục tiêu dài hạn. Điều này dẫn đến việc họ bỏ dở giữa chừng hoặc cảm thấy mệt mỏi vì không thấy ý nghĩa trong công việc. Câu triết lý này nhắc nhở rằng việc xác định mục tiêu và cam kết với nó là bước đầu tiên để đạt được thành công. Hãy dành thời gian suy nghĩ về điều mình thực sự muốn, lên kế hoạch chi tiết và kiên trì theo đuổi. Đừng để bản thân trôi dạt như thuyền không lái, vì cuối cùng bạn sẽ không đi đến đâu. Người có chí không chỉ định hướng rõ ràng cho cuộc đời mình, mà còn tạo ra động lực để vượt qua mọi trở ngại. Một khi xác định được đích đến, hãy cứ vững tay trèo và tiến lên. Nước chảy đá mòn. Ngày xưa, có một dòng suối nhỏ chảy qua một ngọn núi cao. Con suối nhìn thấy tảng đá lớn chắn lối mình và nghĩ rằng mình không thể vượt qua. Tuy nhiên, suối không dừng lại mà tiếp tục chảy. Năm này qua năm khác, dòng nước nhỏ mài mòn từng chút một tảng đá lớn. Cuối cùng, tảng đá bị bào mòn và dòng suối đã tạo nên một khe núi tuyệt đẹp, nơi dòng nước chảy xiết qua. Người dân quanh đó thường nhìn thấy khe núi ấy và ngưỡng mộ sức mạnh của dòng nước. Nhưng họ biết rằng, thành quả này không đến từ sức mạnh nhất thời, mà từ sự kiên trì qua nhiều năm tháng. Ý nghĩa của câu nói nước chảy đá mòn dùng hình ảnh ẩn dụ để diễn tả sức mạnh của sự kiên trì. Nước, dù mềm mại, yếu ớt, nhưng nhờ dòng chảy không ngừng nghỉ, có thể làm mòn đi những tảng đá cứng nhất. Triết lý này cho thấy rằng, dù khó khăn lớn đến đâu, sự kiên nhẫn và nỗ lực bền bỉ sẽ mang lại kết quả. Trong cuộc sống, khó khăn thường giống như những tảng đá lớn cản đường. Nếu ta chỉ đối mặt một lần và từ bỏ, chúng sẽ mãi mãi chắn lối. Nhưng nếu ta kiên trì, từng bước một, mọi trở ngại đều có thể vượt qua. Điều quan trọng không phải là sức mạnh ngay lúc đầu, mà là sự bền bỉ trong suốt hành trình. Câu nói này còn nhấn mạnh rằng, thời gian là một yếu tố quan trọng. Những thay đổi lớn lao không diễn ra trong ngày một ngày hai. Thành công thường đến từ những nỗ lực nhỏ bé, tích lũy qua từng ngày. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong thời đại mà con người luôn tìm kiếm kết quả nhanh chóng, câu triết lý nước chảy đá mòn nhắc nhở rằng không phải thành công nào cũng đến ngay lập tức. Sự kiên nhẫn và nỗ lực bền bỉ chính là chìa khóa để đạt được mục tiêu lớn. Hãy nhớ rằng, dù bạn cảm thấy những việc mình làm hôm nay là nhỏ bé và không đáng kể, chúng vẫn đang góp phần xây dựng tương lai. Ví dụ, học một ngoại ngữ mới mỗi ngày chỉ vài từ, sau một năm bạn sẽ thông thạo hàng ngàn từ vựng. Bất kỳ mục tiêu nào, từ sức khỏe, công việc, đến mối quan hệ, đều cần thời gian và sự nỗ lực liên tục. Hãy tin tưởng rằng, những nỗ lực dù nhỏ bé, nếu được thực hiện đều đặn, sẽ mang lại kết quả tuyệt vời. Gieo nhân nào, gặt quả nấy. Ngày xưa, có một người nông dân trồng 2 thửa ruộng. Một thửa, ông chăm sóc cẩn thận, nhổ cỏ dại, bón phân và tưới nước đầy đủ. Thửa ruộng còn lại, ông bỏ mặc, không làm gì cả. Khi đến mùa thu hoạch, thửa ruộng được chăm sóc mang lại những cây lúa vàng óng, hạt chắc và thơm ngon. Trong khi đó, thửa ruộng bị bỏ mặc chỉ mọc toàn cỏ dại, không thể thu hoạch được gì. Người nông dân suy ngẫm, đây chính là kết quả từ việc ta đã làm. Mình đã gieo chăm chỉ và nhận được mùa màng tốt, còn sự lười biếng chỉ đem lại thất bại. Từ đó, ông hứa sẽ chăm chỉ gieo trồng trong mọi việc, không chỉ với ruộng đất mà còn trong cách sống của mình. Ý nghĩa của câu nói, gieo nhân nào, gặt quả nấy, là một triết lý nhân quả sâu sắc, cho rằng mỗi hành động của chúng ta đều dẫn đến những kết quả tương ứng. Nhân là những gì ta làm, quả là những gì ta nhận được. Khi ta gieo hạt giống tốt nghĩa là làm việc tốt, sống có trách nhiệm, giúp đỡ người khác, ta sẽ nhận lại những điều tích cực. Ngược lại, nếu ta gieo những hạt giống xấu, như lừa dối, gây hại, kết quả sẽ là những điều tiêu cực. Triết lý này dạy rằng không có gì xảy ra một cách ngẫu nhiên hay vô lý. Tất cả đều bắt nguồn từ chính hành động, suy nghĩ và quyết định của chúng ta. Điều này không chỉ đúng với cá nhân,
mà còn áp dụng cho cả cộng đồng và xã hội. Một cộng đồng tôn trọng và giúp đỡ lẫn nhau sẽ phát triển, một cộng đồng đầy tranh chấp và ích kỷ sẽ suy thoái. Ý nghĩa sâu xa của câu nói là khuyến khích con người sống có trách nhiệm, biết cân nhắc hành động của mình. Mỗi ngày là một cơ hội để ta gieo nhân, và những gì ta nhận được trong tương lai sẽ phản ánh chính những gì ta đã làm hôm nay. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong thời đại mà con người luôn tìm kiếm kết quả nhanh chóng, câu triết lý nước chảy đá mòn nhắc nhở rằng không phải thành công nào cũng đến ngay lập tức. Sự kiên nhẫn và nỗ lực bền bỉ chính là chìa khóa để đạt được mục tiêu lớn. Hãy nhớ rằng, dù bạn cảm thấy những việc mình làm hôm nay là nhỏ bé và không đáng kể, chúng vẫn đang góp phần xây dựng tương lai. Ví dụ, học một ngoại ngữ mới mỗi ngày chỉ vài bài học cho cuộc sống hiện đại. Câu triết lý gieo nhân nào, gặt quả nấy là lời nhắc nhở về trách nhiệm cá nhân trong cuộc sống. Trong thời đại ngày nay, những gì chúng ta làm dù nhỏ bé đều có thể tạo ra tác động lâu dài. Ví dụ, nếu bạn chăm chỉ học tập và làm việc, tương lai sẽ mang lại cơ hội tốt. Nhưng nếu bạn lười biếng hoặc làm việc hời hợt, kết quả chỉ là sự thất bại hoặc trì trệ. Hành động tốt không chỉ mang lại lợi ích cho bạn mà còn lan tỏa giá trị tích cực đến những người xung quanh. Một nụ cười, một lời cảm ơn, hay một việc giúp đỡ nhỏ có thể tạo nên chuỗi nhân quả tốt đẹp trong cộng đồng. Ngược lại, nếu ta chọn cách sống ích kỷ, làm điều tổn hại đến người khác, những hệ quả tiêu cực sẽ quay lại với ta sớm hay muộn. Vì thế, hãy cân nhắc và sống có trách nhiệm, vì nhân bạn gieo hôm nay sẽ quyết định quả bạn gặt trong tương lai. Sau một năm bạn sẽ thông thạo hàng ngàn từ vựng. Bất kỳ mục tiêu nào, từ sức khỏe, công việc đến mối quan hệ, đều cần thời gian và sự nỗ lực liên tục. Hãy tin tưởng rằng, những nỗ lực dù nhỏ bé, nếu được thực hiện đều đặn, sẽ mang lại kết quả tuyệt vời. Thay đổi bản thân để thay đổi thế giới. Có một cậu bé thường xuyên phàn nàn với cha mình rằng thế giới này đầy rẫy bất công. Cậu nói, nếu ai cũng tốt bụng, chúng ta đã không có chiến tranh hay bất đồng. Người cha lặng lẽ đưa cho cậu một quả bóng. Ông nói, con hãy thử đá quả bóng này đi. Sau đó, hãy nói xem nó đi đâu. Cậu bé đá quả bóng mạnh mẽ và nó đập vào tường. Rồi nảy ngược lại về phía cậu. Người cha giải thích, thế giới cũng giống như quả bóng này. Những gì con gửi đi sẽ trở lại với con. Nếu con muốn thế giới tốt đẹp, hãy bắt đầu bằng cách trở thành một người tốt trước. Câu nói này giúp cậu bé hiểu ra rằng, thay vì chờ đợi sự thay đổi từ người khác, cậu phải tự mình thay đổi trước. Ý nghĩa của câu nói thay đổi bản thân để thay đổi thế giới, nhấn mạnh rằng mọi sự thay đổi đều bắt đầu từ chính mỗi người. Thay vì đổ lỗi cho hoàn cảnh hay mong đợi người khác thay đổi, chúng ta cần tự điều chỉnh tư duy, hành động và cách ứng xử của mình. Khi bản thân thay đổi, môi trường xung quanh cũng dần thay đổi theo. Ý nghĩa sâu sắc của câu nói nằm ở việc nhận ra rằng ta không thể kiểm soát mọi thứ trên đời. Thế giới rộng lớn và đầy phức tạp, nhưng điều duy nhất ta có thể kiểm soát là chính mình. Khi ta sống tích cực, chủ động và có trách nhiệm, ta tạo ra ảnh hưởng tích cực đến những người xung quanh. Đây chính là cách mà một cá nhân có thể thay đổi cả cộng đồng và xa hơn là thế giới. Câu nói này cũng khuyến khích con người tập trung vào những điều mình có thể làm, thay vì lãng phí năng lượng vào việc phàn nàn hay chờ đợi điều kỳ diệu xảy ra. Thay đổi bản thân không chỉ là sửa đổi hành vi, mà còn là cách suy nghĩ, thái độ và cách nhìn nhận vấn đề. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong thời đại hiện nay, nhiều người dễ đổ lỗi cho hoàn cảnh, chính phủ hay xã hội khi mọi thứ không như ý. Nhưng triết lý thay đổi bản thân để thay đổi thế giới nhắc nhở rằng những gì bạn làm hàng ngày mới là điều quan trọng nhất. Hãy bắt đầu từ những thay đổi nhỏ, sống trung thực, làm việc chăm chỉ, giúp đỡ người khác và luôn học hỏi để hoàn thiện bản thân. Khi bạn sống tích cực, bạn không chỉ cải thiện cuộc sống của chính mình mà còn tạo cảm hứng và ảnh hưởng tích cực đến những người xung quanh. Thế giới sẽ không tự thay đổi, nhưng khi bạn thay đổi cách mình đối diện với nó, bạn sẽ thấy mọi thứ trở nên tốt đẹp hơn. Bài học là, muốn thế giới tốt đẹp, hãy bắt đầu từ chính bạn. Ngã 7 lần, đứng dậy 8 lần. Ngày xưa, có một võ sĩ trẻ khao khát trở thành nhà vô địch. Tuy nhiên, trong những năm đầu luyện tập, anh liên tục thất bại trong các trận đấu. Lần nào anh cũng bị đánh bại trước những đối thủ mạnh hơn. Có lúc anh cảm thấy nản lòng và muốn từ bỏ. Thầy của anh khuyên, thất bại là cơ hội để con mạnh mẽ hơn.
Mỗi lần ngã xuống, con chỉ cần đứng dậy và tiếp tục. Đó mới là điều làm nên một võ sĩ thực thụ. Nghe lời thầy, võ sĩ trẻ tiếp tục luyện tập chăm chỉ hơn. Anh nghiên cứu từng sai lầm của mình, học cách cải thiện kỹ thuật và tăng cường thể lực. Sau mỗi thất bại, anh lại trở nên mạnh mẽ hơn. Cuối cùng, sau nhiều năm nỗ lực không ngừng, anh đã trở thành nhà vô địch, vượt qua mọi đối thủ. Câu chuyện minh họa rằng, mỗi lần vấp ngã không phải là thất bại thật sự. Nếu ta biết đứng lên và cố gắng lần nữa. Ý nghĩa của câu nói ngã 7 lần, đứng dậy 8 lần khuyến khích con người kiên trì và không bao giờ bỏ cuộc, bất kể khó khăn hay thất bại mà mình phải đối mặt. Trong cuộc sống, ai cũng gặp phải những trở ngại và vấp ngã, nhưng điều quan trọng không phải là số lần ngã, mà là số lần chúng ta đứng dậy sau mỗi thất bại. Ý nghĩa của câu nói nằm ở tinh thần kiên cường và sự lạc quan. Mỗi lần vấp ngã là một bài học quý giá, giúp ta rút kinh nghiệm và trưởng thành hơn. Người thành công không phải là người chưa từng thất bại, mà là người dám đối mặt và vượt qua những thất bại của mình. Câu nói này cũng nhấn mạnh rằng thất bại không phải là dấu chấm hết. Ngược lại, nó là một phần tất yếu của hành trình đến với thành công. Nếu ta biết đứng lên, tiếp tục cố gắng, thì mỗi lần vấp ngã chỉ làm ta mạnh mẽ hơn. Thành công không dành cho người dễ bỏ cuộc, mà cho người có ý chí và lòng quyết tâm không ngừng nghỉ. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong thời đại hiện nay, sự cạnh tranh và áp lực khiến nhiều người dễ nản lòng khi đối mặt với thất bại. Nhưng câu triết lý ngã 7 lần, đứng dậy 8 lần nhắc nhở chúng ta rằng thất bại chỉ là tạm thời, còn ý chí vượt qua thất bại mới là điều quan trọng nhất. Hãy nhớ rằng, những người thành công không phải là những người không gặp khó khăn, mà là những người không ngừng đứng lên sau mỗi lần ngã. Steve Jobs từng bị sa thải khỏi chính công ty mà ông sáng lập, nhưng ông đã đứng lên và tạo nên một trong những công ty công nghệ lớn nhất thế giới. Trong công việc, học tập hay cuộc sống cá nhân, thất bại không phải là dấu hiệu để từ bỏ. Đó là cơ hội để học hỏi, trưởng thành và tiến lên. Nếu bạn sẵn sàng đứng dậy thêm một lần nữa, bạn sẽ luôn tiến gần hơn đến mục tiêu của mình. Hãy tin tưởng rằng, chỉ cần không từ bỏ, thành công sẽ đến. Chọn bạn mà chơi. Ngày xưa, có một cậu bé sống trong một ngôi làng nhỏ. Ban đầu, cậu chơi với những người bạn chăm chỉ và hiếu học. Cậu học theo họ, chăm chỉ đọc sách và luôn đạt thành tích cao ở trường. Tuy nhiên, khi lớn lên, cậu bắt đầu kết bạn với một nhóm người lười biếng và hay gây gổ. Họ rủ cậu trốn học, chơi bời và làm những việc xấu. Ban đầu, cậu cảm thấy thú vị, nhưng dần dần, cậu bị kéo vào những rắc rối. Kết quả là cậu bị đuổi học và mất đi niềm tin của cha mẹ. Nhận ra sai lầm, cậu quyết định rời xa nhóm bạn xấu và quay lại với những người bạn tốt. Nhờ vậy, cậu lấy lại được sự chăm chỉ và dần dần làm lại cuộc đời. Ý nghĩa của câu nói chọn bạn mà chơi nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của mối quan hệ bạn bè trong cuộc sống. Bạn bè không chỉ là những người đồng hành, mà còn có ảnh hưởng lớn đến suy nghĩ, hành động và tương lai của chúng ta. Ý nghĩa của câu nói nằm ở việc bạn bè giống như một tấm gương phản ánh con người chúng ta. Khi bạn chọn chơi với những người tích cực, chăm chỉ và có đạo đức, bạn sẽ học hỏi được những điều tốt đẹp từ họ. Ngược lại, nếu bạn kết giao với những người lười biếng, tiêu cực hay làm điều sai trái, bạn cũng dễ bị lôi kéo và sa ngã theo. Câu nói này không chỉ khuyên ta cẩn thận trong việc kết bạn, mà còn gợi ý rằng ta nên xây dựng những mối quan hệ chất lượng dựa trên sự tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau. Một người bạn tốt có thể truyền cảm hứng và giúp ta vượt qua khó khăn, trong khi một người bạn xấu có thể khiến ta lạc lối. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong xã hội hiện đại, bạn bè có ảnh hưởng rất lớn đến cách sống, cách suy nghĩ và những quyết định quan trọng của chúng ta. Mạng xã hội cũng khiến việc kết bạn trở nên dễ dàng hơn, nhưng đồng thời, nó làm tăng nguy cơ xây dựng những mối quan hệ không lành mạnh. Câu triết lý chọn bạn mà chơi nhắc nhở rằng chất lượng quan trọng hơn số lượng. Thay vì cố gắng làm hài lòng tất cả mọi người, hãy tập trung xây dựng mối quan hệ với những người có giá trị, truyền cảm hứng và đồng hành cùng bạn. Đồng thời, hãy nhớ rằng bạn bè tốt không chỉ là người khen ngợi bạn, mà còn dám góp ý khi bạn sai lầm. Nếu bạn bè của bạn đang ảnh hưởng tiêu cực đến bạn, hãy dũng cảm rời xa họ. Hãy tìm những người có thể giúp bạn trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Thành công là sự chuẩn bị gặp gỡ cơ hội. Có một nhạc sĩ trẻ rất đam mê âm nhạc,
nhưng anh không có cơ hội trình diễn trên sân khấu lớn. Dù vậy, anh không từ bỏ niềm đam mê của mình. Mỗi ngày, anh đều luyện tập đàn piano trong nhiều giờ, sáng tác nhạc và cải thiện kỹ năng biểu diễn. Anh luôn tự nhủ, khi cơ hội đến, mình phải sẵn sàng. Một ngày nọ, khi một nghệ sĩ biểu diễn nổi tiếng đột ngột bị ốm ngay trước một buổi hòa nhạc, ban tổ chức cần tìm người thay thế gấp. Nhờ sự giới thiệu của một người quen, nhạc sĩ trẻ được mời đến biểu diễn. Anh đã chơi nhạc xuất sắc đến mức cả khán phòng đứng lên vỗ tay nhiệt liệt. Từ đó, anh được biết đến rộng rãi và sự nghiệp âm nhạc của anh thăng hoa. Nếu không có những năm tháng chuẩn bị chăm chỉ, anh sẽ không bao giờ có thể tận dụng cơ hội bất ngờ này. Ý nghĩa của câu nói, thành công là sự chuẩn bị gặp gỡ cơ hội, nhấn mạnh rằng thành công không bao giờ chỉ là sự may mắn ngẫu nhiên. Đằng sau mỗi thành công lớn đều là sự chuẩn bị kỹ lưỡng và nỗ lực bền bỉ trong một khoảng thời gian dài. Khi cơ hội xuất hiện, chỉ những người đã chuẩn bị sẵn sàng mới có thể tận dụng nó và biến cơ hội thành thành quả. Chuẩn bị ở đây không chỉ đơn thuần là học tập hay rèn luyện kỹ năng, mà còn là thái độ sống tích cực, luôn sẵn sàng đón nhận những thay đổi và thử thách. Ngược lại, nếu không chuẩn bị, khi cơ hội đến, ta sẽ không đủ khả năng hoặc tự tin để nắm bắt, và cơ hội sẽ trôi qua một cách đáng tiếc. Ý nghĩa sâu sắc của câu nói là khuyến khích con người tập trung vào việc hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Hãy coi mỗi ngày là một cơ hội để chuẩn bị, bởi cơ hội không gõ cửa hai lần. Sự chuẩn bị không chỉ giúp ta đối mặt với thử thách mà còn tăng khả năng phát triển và thành công trong tương lai. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong thế giới ngày nay, sự chuẩn bị là yếu tố quyết định giữa thành công và thất bại. Nhiều người thường mơ ước cơ hội đến với mình, nhưng lại không đầu tư vào việc học tập, rèn luyện và hoàn thiện bản thân. Câu triết lý thành công là sự chuẩn bị gặp gỡ cơ hội nhắc nhở rằng cơ hội không phải lúc nào cũng rõ ràng hay báo trước. Đôi khi, nó đến trong những tình huống bất ngờ, và chỉ những người đã chuẩn bị mới có thể nhận ra và nắm lấy. Hãy luôn sẵn sàng bằng cách không ngừng học hỏi và rèn luyện kỹ năng. Đừng chờ đợi điều kiện hoàn hảo, mà hãy hành động ngay từ bây giờ. Dù bạn muốn thăng tiến trong công việc, bắt đầu một dự án mới, hay thay đổi cuộc sống, sự chuẩn bị chính là bước đầu tiên. Thành công sẽ đến, nhưng chỉ khi bạn sẵn sàng để chào đón nó. Sức mạnh của lời nói. Một ngày nọ, có một cậu bé rất nóng tính, thường hay nói những lời làm tổn thương người khác. Cha của cậu muốn dạy cho cậu một bài học. Ông đưa cho cậu một chiếc búa và một hộp đinh, rồi nói, mỗi lần con nói lời làm tổn thương ai đó, hãy đóng một chiếc đinh vào hàng rào gỗ. Ban đầu, cậu bé đóng rất nhiều đinh, vì ngày nào cậu cũng làm tổn thương người khác. Nhưng dần dần, cậu nhận ra việc kiềm chế lời nói của mình dễ hơn là đóng đinh vào hàng rào. Một thời gian sau, cậu bé nói với cha rằng mình đã không làm tổn thương ai trong nhiều ngày liền. Người cha mỉm cười và nói, bây giờ, mỗi lần con nói lời tử tế và xin lỗi, hãy nhổ một chiếc đinh ra. Cậu bé làm theo, nhưng khi nhìn lại, hàng rào vẫn đầy những lỗ đinh. Người cha giải thích, con có thể xin lỗi, nhưng những lời tổn thương đã để lại dấu vết, giống như những lỗ đinh này. Ý nghĩa của câu nói, sức mạnh của lời nói, nhấn mạnh tầm quan trọng và tác động to lớn của ngôn từ trong cuộc sống. Lời nói là công cụ giao tiếp mạnh mẽ nhất của con người. Nó có thể khích lệ, chữa lành và kết nối con người với nhau, nhưng cũng có thể gây tổn thương, phá hủy các mối quan hệ và tạo ra hiểu lầm nếu không được sử dụng đúng cách. Ý nghĩa sâu sắc của câu nói nằm ở chỗ, lời nói không chỉ đơn thuần là âm thanh, mà là biểu hiện của suy nghĩ, cảm xúc và ý định. Những lời nói tử tế, động viên có thể nâng cao tinh thần của người khác, giúp họ vượt qua khó khăn và phát triển. Ngược lại, những lời chỉ trích, xúc phạm có thể khiến người nghe mất tự tin và đau khổ. Câu nói này còn khuyến khích con người cẩn trọng với lời nói của mình. Một câu nói tưởng chừng vô tình cũng có thể mang lại hậu quả lâu dài. Vì vậy, trước khi nói, hãy suy nghĩ về ý nghĩa và tác động của nó, và luôn cố gắng sử dụng lời nói để mang lại điều tốt đẹp. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong xã hội hiện đại, lời nói càng có sức mạnh khi được lan truyền qua mạng xã hội và công nghệ. Một lời nói tốt đẹp có thể lan tỏa động lực, nhưng một lời xúc phạm cũng có thể phá hủy danh tiếng hoặc làm tổn thương sâu sắc. Câu triết lý, sức mạnh của lời nói, nhắc nhở chúng ta rằng ngôn từ là một loại vũ khí sắc bén. Hãy sử dụng nó để xây dựng, động viên
và làm đẹp cuộc sống, thay vì gây đau khổ hay chia rẽ. Trước khi nói, hãy cân nhắc lời nói của bạn có cần thiết, tử tế và mang lại lợi ích không. Nếu không, tốt nhất hãy giữ im lặng. Bằng cách thận trọng với lời nói, bạn không chỉ giúp người khác cảm thấy tốt hơn, mà còn xây dựng hình ảnh tích cực về bản thân mình. Người biết lắng nghe là người khôn ngoan nhất. Ngày xưa, có một nhà hiền triết nổi tiếng với trí tuệ và sự khôn ngoan của mình. Rất nhiều người tìm đến ông để xin lời khuyên. Một ngày nọ, một thanh niên trẻ tuổi đến gặp nhà hiền triết và nói: "Thưa ngài, tôi đã đọc rất nhiều sách, học hỏi từ nhiều người, nhưng tôi vẫn cảm thấy không khôn ngoan hơn chút nào. Ngài có thể cho tôi biết tại sao không?" Nhà hiền triết mỉm cười và đưa cho thanh niên một chiếc cốc. Ông rót trà vào cốc và tiếp tục rót, dù nước trà đã tràn ra ngoài. Thanh niên vội vã nói: "Thưa ngài, cốc đã đầy rồi, ngài không thể rót thêm nữa." Nhà hiền triết liền đáp: "Con giống như chiếc cốc này, con luôn nói, luôn chia sẻ quan điểm của mình, nhưng lại không lắng nghe để học hỏi thêm. Để khôn ngoan hơn, con cần phải biết lắng nghe, như chiếc cốc giống sẵn sàng đón nhận." Từ đó, chàng trai trẻ bắt đầu thực hành lắng nghe và dần dần trở nên thông thái hơn. Ý nghĩa của câu nói người biết lắng nghe là người khôn ngoan nhất nhấn mạnh rằng lắng nghe không chỉ là một kỹ năng giao tiếp mà còn là biểu hiện của sự thông minh và trưởng thành. Trong giao tiếp, nhiều người có xu hướng nói nhiều hơn là lắng nghe. Họ thường tập trung vào việc thể hiện quan điểm của mình mà không dành thời gian để hiểu người khác. Ý nghĩa sâu sắc của câu nói là lắng nghe không chỉ để hiểu nội dung lời nói mà còn để cảm nhận cảm xúc, ý định và hoàn cảnh của người đối diện. Người biết lắng nghe sẽ học hỏi được nhiều hơn, xây dựng được các mối quan hệ sâu sắc và giảm bớt những hiểu lầm không đáng có. Lắng nghe cũng đòi hỏi sự kiên nhẫn và tôn trọng đối phương. Khi bạn thật sự lắng nghe, bạn cho người khác thấy rằng họ được tôn trọng và quan tâm. Điều này không chỉ làm cho mối quan hệ trở nên tốt đẹp hơn mà còn giúp bạn có góc nhìn toàn diện hơn về các vấn đề trong cuộc sống. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong xã hội hiện đại, lắng nghe là một kỹ năng quan trọng nhưng thường bị bỏ qua. Con người ngày nay, đặc biệt qua mạng xã hội, thường tập trung vào việc nói lên ý kiến cá nhân mà quên rằng lắng nghe giúp tạo ra sự thấu hiểu và kết nối thật sự. Lắng nghe không chỉ là việc im lặng, mà là dành toàn bộ sự chú ý để hiểu người khác. Đừng nghe chỉ để trả lời, hãy nghe để học hỏi và đồng cảm. Điều này đặc biệt quan trọng trong môi trường công việc, nơi sự hiểu lầm có thể dẫn đến xung đột hoặc hiệu suất kém. Hãy thực hành lắng nghe bằng cách đặt câu hỏi, tránh ngắt lời và thể hiện sự quan tâm thực sự đến câu chuyện của người khác. Khi bạn lắng nghe tốt hơn, bạn không chỉ trở nên thông thái hơn mà còn xây dựng được mối quan hệ mạnh mẽ, dựa trên sự tôn trọng và tin tưởng. Cuộc sống là hiện tại, không phải quá khứ hay tương lai. Một thiền sư đang ngồi thiền thì một người đàn ông đến hỏi: "Thưa thầy, làm thế nào để tôi có thể hạnh phúc hơn? Tôi luôn hối tiếc về những sai lầm trong quá khứ và lo lắng về những gì sẽ xảy ra trong tương lai." Thiền sư mỉm cười, đưa cho ông một tách trà và nói: "Hãy uống trà đi." Người đàn ông cầm tách trà, nhưng tâm trí ông vẫn đầy những lo lắng. Ông lại hỏi: "Thưa thầy, nhưng làm sao tôi có thể quên đi quá khứ và tương lai được?" Thiền sư trả lời: "Khi uống trà, hãy chỉ nghĩ về trà. Hương vị của trà, hơi ấm của tách, tất cả đều xảy ra trong hiện tại. Nếu con nghĩ về quá khứ hay tương lai khi uống trà, con sẽ bỏ lỡ hương vị thật sự." Người đàn ông dần hiểu ra, muốn hạnh phúc, ông phải sống trong hiện tại, tập trung vào những gì đang diễn ra thay vì bị ám ảnh bởi quá khứ hay tương lai. Ý nghĩa của câu nói, cuộc sống là hiện tại, không phải quá khứ hay tương lai, nhắc nhở con người rằng giây phút hiện tại mới là điều quan trọng nhất trong cuộc sống. Chúng ta thường bị mắc kẹt trong quá khứ, hối tiếc về những gì đã xảy ra, hoặc lo lắng quá mức về tương lai mà quên đi rằng mình đang sống trong hiện tại. Ý nghĩa sâu sắc của câu nói là quá khứ đã qua và không thể thay đổi, tương lai chưa đến và không thể đoán trước. Điều duy nhất chúng ta có thể kiểm soát là hiện tại. Khi chúng ta tập trung vào giây phút này, chúng ta mới thực sự sống một cách trọn vẹn và tận hưởng cuộc đời. Câu nói cũng khuyến khích con người sống có ý thức, thay vì để tâm trí bị cuốn vào những suy nghĩ không cần thiết. Hiện tại là nền tảng cho hạnh phúc, vì đó là thời gian duy nhất mà chúng ta có thể hành động và trải nghiệm. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong cuộc sống hiện đại,
con người thường bị cuốn vào công việc, lo âu về tương lai hoặc tiếc nuối quá khứ. Điều này dẫn đến căng thẳng, mất tập trung và bỏ lỡ những khoảnh khắc ý nghĩa trong cuộc sống. Câu triết lý "cuộc sống là hiện tại" dạy rằng chúng ta chỉ có một thời điểm duy nhất để sống, bây giờ. Hãy thực hành sống trong hiện tại bằng cách tập trung vào những việc bạn đang làm. Dù đó là công việc, ăn uống hay trò chuyện. Học cách buông bỏ quá khứ và ngừng lo lắng về tương lai. Thay vào đó, hãy hành động và tận hưởng giây phút hiện tại. Bằng cách này, bạn sẽ cảm thấy hạnh phúc hơn, làm việc hiệu quả hơn và kết nối sâu sắc hơn với những người xung quanh. Gieo thói quen, gặt tính cách, gieo tính cách, gặt số phận. Có hai anh em sinh đôi cùng lớn lên trong một gia đình nghèo khó. Người anh từ nhỏ đã có thói quen dậy sớm, học bài và giúp đỡ cha mẹ. Còn người em thường dậy muộn, phàn nàn và dành phần lớn thời gian để chơi bời. Khi lớn lên, người anh nhờ vào tính cách chăm chỉ và trách nhiệm đã xây dựng được một sự nghiệp vững chắc. Anh mở một cửa hàng nhỏ, quản lý cẩn thận và dần dần mở rộng thành một chuỗi cửa hàng thành công. Người em, do thói quen lười biếng, không tập trung vào công việc nên liên tục thất bại trong mọi việc anh làm. Khi nhìn lại, người em nhận ra rằng số phận của anh không phải là do hoàn cảnh quyết định, mà là do những thói quen anh đã nuôi dưỡng từ nhỏ. Ý nghĩa của câu nói này nhấn mạnh mối liên hệ giữa thói quen hàng ngày, tính cách của con người và số phận. Nó chỉ ra rằng mọi hành động nhỏ mà ta làm đi làm lại sẽ hình thành nên thói quen. Thói quen tích cực như đọc sách, tập thể dục hay làm việc chăm chỉ sẽ tạo nên một tính cách kiên nhẫn, kỷ luật và cầu tiến. Ngược lại, thói quen tiêu cực như lười biếng, trì hoãn hay phung phí thời gian sẽ dẫn đến một tính cách thiếu trách nhiệm, dễ bỏ cuộc. Tính cách, một khi đã được hình thành, sẽ trở thành yếu tố quyết định hành động và suy nghĩ của ta trong suốt cuộc đời. Một người có tính cách kiên trì, lạc quan và chịu khó chắc chắn sẽ dễ đạt được thành công. Ngược lại, một người có tính cách tiêu cực sẽ gặp nhiều khó khăn hơn, cả trong công việc lẫn các mối quan hệ. Vì vậy, số phận của mỗi người không phải là điều ngẫu nhiên, mà là kết quả trực tiếp của các thói quen và tính cách mà họ đã nuôi dưỡng. Câu nói nhắc nhở rằng nếu ta muốn thay đổi cuộc đời mình, hãy bắt đầu bằng cách thay đổi những thói quen hàng ngày. Mỗi hành động nhỏ, nếu được thực hiện đều đặn, sẽ tạo nên những thay đổi lớn trong tương lai. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong xã hội ngày nay, thói quen hàng ngày đóng vai trò quyết định đến chất lượng cuộc sống của chúng ta. Dù là thói quen làm việc, học tập hay chăm sóc sức khỏe, tất cả đều góp phần xây dựng tính cách và ảnh hưởng đến kết quả cuộc đời. Hãy bắt đầu bằng cách nhận diện những thói quen xấu đang kìm hãm bạn, như lướt mạng xã hội quá nhiều, trì hoãn công việc hay không tập thể dục. Thay vào đó, hãy hình thành những thói quen tích cực như đọc sách 30 phút mỗi ngày, lập kế hoạch công việc và dành thời gian để chăm sóc bản thân. Thay đổi không diễn ra trong một ngày, nhưng bằng cách thực hiện những bước nhỏ mỗi ngày, bạn sẽ dần tạo nên một tính cách mạnh mẽ và tích cực. Khi bạn cải thiện thói quen, số phận của bạn cũng sẽ thay đổi theo hướng tốt đẹp hơn. Đoàn kết thì sống, chia rẽ thì chết. Có một gia đình nghèo sống trong một ngôi làng nhỏ. Người cha, trước khi qua đời, gọi các con lại và đưa cho họ một bó đũa. Ông bảo từng người thử bẻ gãy bó đũa, nhưng không ai có thể làm được. Sau đó, ông tháo bó đũa ra và bẻ từng chiếc một cách dễ dàng. Người cha giải thích, khi các con đoàn kết như bó đũa này, không ai có thể đánh bại các con. Nhưng nếu các con chia rẽ, từng người sẽ dễ dàng bị hạ gục. Lời dạy của người cha đã giúp các anh em luôn sống hòa thuận và hỗ trợ lẫn nhau, nhờ đó gia đình ngày càng thịnh vượng. Ý nghĩa của câu nói này nhấn mạnh vai trò quan trọng của sự đoàn kết trong một tập thể hay cộng đồng. Khi mọi người cùng chung tay hợp sức, họ có thể vượt qua những thử thách lớn lao và đạt được những mục tiêu mà một cá nhân đơn lẻ không thể làm được. Ngược lại, nếu mỗi người chỉ nghĩ đến lợi ích cá nhân, không chịu hợp tác với người khác, tập thể đó sẽ dễ dàng bị tan rã và thất bại. Đoàn kết không chỉ là cùng làm việc vì mục tiêu chung, mà còn là sự tôn trọng, hỗ trợ lẫn nhau trong mọi hoàn cảnh. Một gia đình hạnh phúc, một đội ngũ thành công hay một quốc gia hùng mạnh đều phải dựa trên nền tảng của sự đoàn kết. Câu nói này cũng nhắc nhở chúng ta rằng trong những thời điểm khó khăn, sự đoàn kết chính là nguồn sức mạnh lớn nhất. Khi mọi người cùng nhau đối mặt với thử thách, họ sẽ tạo nên một sức mạnh không thể phá vỡ. Đoàn kết thì sống, chia rẽ thì chết.
Có một gia đình nghèo sống trong một ngôi làng nhỏ. Người cha, trước khi qua đời, gọi các con lại và đưa cho họ một bó đũa. Ông bảo từng người thử bẻ gãy bó đũa, nhưng không ai có thể làm được. Sau đó, ông tháo bó đũa ra và bẻ từng chiếc một cách dễ dàng. Người cha giải thích, khi các con đoàn kết như bó đũa này, không ai có thể đánh bại các con. Nhưng nếu các con chia rẽ, từng người sẽ dễ dàng bị hạ gục. Lời dạy của người cha đã giúp các anh em luôn sống hòa thuận và hỗ trợ lẫn nhau, nhờ đó gia đình ngày càng thịnh vượng. Ý nghĩa của câu nói này nhấn mạnh vai trò quan trọng của sự đoàn kết trong một tập thể hay cộng đồng. Khi mọi người cùng chung tay hợp sức, họ có thể vượt qua những thử thách lớn lao và đạt được những mục tiêu mà một cá nhân đơn lẻ không thể làm được. Ngược lại, nếu mỗi người chỉ nghĩ đến lợi ích cá nhân, không chịu hợp tác với người khác, tập thể đó sẽ dễ dàng bị tan rã và thất bại. Đoàn kết không chỉ là cùng làm việc vì mục tiêu chung, mà còn là sự tôn trọng, hỗ trợ lẫn nhau trong mọi hoàn cảnh. Một gia đình hạnh phúc, một đội ngũ thành công hay một quốc gia hùng mạnh đều phải dựa trên nền tảng của sự đoàn kết. Câu nói này cũng nhắc nhở chúng ta rằng trong những thời điểm khó khăn, sự đoàn kết chính là nguồn sức mạnh lớn nhất. Khi mọi người cùng nhau đối mặt với thử thách, họ sẽ tạo nên một sức mạnh không thể phá vỡ. Học từ thất bại, chứ không phải từ thành công. Thomas Edison, nhà phát minh nổi tiếng với bóng đèn điện, đã thất bại hàng nghìn lần trước khi ông tìm ra cách chế tạo một chiếc bóng đèn hoạt động tốt. Khi được hỏi về những thất bại này, ông trả lời: "Tôi không thất bại 10.000 lần, tôi chỉ tìm ra 10.000 cách không hiệu quả." Edison coi mỗi thất bại là một bước tiến gần hơn đến thành công. Bởi mỗi lần thất bại, ông lại học được thêm một điều gì đó mới. Thay vì bỏ cuộc, ông kiên trì thử nghiệm, điều chỉnh và cuối cùng đã tạo ra một phát minh làm thay đổi thế giới. Câu chuyện của Edison là minh chứng rõ ràng rằng thất bại không phải là điều đáng sợ. Nó chỉ là một phần trong hành trình, và cách chúng ta đối mặt với thất bại mới quyết định liệu chúng ta có thể thành công hay không. Ý nghĩa của câu nói học từ thất bại, chứ không phải từ thành công, nhấn mạnh rằng thất bại là một phần không thể thiếu trong hành trình của con người, và chính từ những thất bại này mà chúng ta có thể rút ra bài học quý giá để tiến bộ. Thành công thường mang lại cảm giác thoải mái, tự hào, nhưng lại dễ khiến ta tự mãn và không nhận ra những lỗ hổng hoặc nguy cơ tiềm tàng. Ngược lại, thất bại buộc chúng ta phải suy ngẫm, tìm hiểu nguyên nhân và từ đó cải thiện bản thân. Ý nghĩa sâu sắc của câu nói là thất bại không phải là dấu chấm hết, mà là một bước đệm để ta phát triển. Nó giúp ta nhận ra giới hạn của mình, học hỏi từ sai lầm và trở nên mạnh mẽ hơn. Không có người thành công nào mà chưa từng thất bại, bởi chính từ những lần ngã đau, họ học được cách đứng dậy và làm tốt hơn. Triết lý này còn khuyến khích con người có cái nhìn tích cực về thất bại. Thay vì cảm thấy xấu hổ hay nản lòng, hãy coi thất bại như một bài học cần thiết để đạt được thành công lâu dài. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong xã hội hiện nay, thất bại thường bị coi là điều đáng xấu hổ, đặc biệt trong bối cảnh mạng xã hội, nơi mọi người chỉ khoe khoang về thành công của mình. Tuy nhiên, câu triết lý này nhắc nhở rằng thất bại là một phần tự nhiên của cuộc sống và không có gì sai khi thất bại. Hãy nhìn nhận thất bại như một cơ hội để học hỏi. Khi bạn thất bại, hãy dành thời gian phân tích nguyên nhân, tìm hiểu điều gì cần cải thiện và hành động để làm tốt hơn. Đừng ngại mắc sai lầm, bởi mỗi sai lầm sẽ giúp bạn tiến gần hơn đến thành công. Quan trọng hơn, hãy xây dựng thái độ tích cực trước thất bại. Thay vì sợ hãi hoặc tự trách mình, hãy coi thất bại là một phần không thể thiếu của sự phát triển. Thành công không đến từ việc tránh thất bại, mà từ việc biết học hỏi từ những lần thất bại ấy. Nông dân trẻ rất nóng lòng muốn lúa của mình lớn nhanh để có thể thu hoạch trước mùa. Hàng ngày, anh ra đồng nhìn những cây lúa và cảm thấy chúng phát triển quá chậm. Nghĩ rằng chúng cần được giúp đỡ, anh quyết định nhổ từng cây lúa lên cao thêm một chút để chúng cao nhanh hơn. Ban đầu, anh rất tự hào về ý tưởng sáng tạo của mình. Nhưng chỉ sau vài ngày, những cây lúa bắt đầu héo úa và chết dần vì rễ của chúng bị tổn thương. Người nông dân hiểu ra rằng lúa không thể phát triển nhanh hơn tự nhiên, và sự vội vàng của anh đã phá hỏng cả vụ mùa. Câu chuyện này minh họa rằng việc nóng vội, không tôn trọng quy luật tự nhiên và trình tự cần thiết sẽ dẫn đến thất bại, dù ý định ban đầu là tốt đẹp. Ý nghĩa của câu nói dục tốc bất đạt có nghĩa là khi ta muốn đạt được điều gì đó quá nhanh,
thường sẽ dẫn đến kết quả ngược lại. Triết lý này xuất phát từ kinh nghiệm sống qua nhiều thế hệ, nhắc nhở con người rằng mọi việc đều cần thời gian, sự chuẩn bị kỹ lưỡng và bình tĩnh để thực hiện. Việc vội vàng không chỉ làm tăng khả năng mắc sai lầm mà còn khiến ta bỏ qua những bước quan trọng trong quá trình đạt được mục tiêu. Câu nói cũng mang ý nghĩa sâu sắc về cách con người đối diện với áp lực. Khi bị thôi thúc bởi sự thành công tức thời, chúng ta dễ bị cuốn vào những quyết định vội vã, không cân nhắc đến hậu quả lâu dài. Hậu quả này không chỉ khiến chúng ta không đạt được mục tiêu, mà còn gây tổn thất về thời gian, công sức, thậm chí cả lòng tin của người khác. Dục tốc bất đạt dạy ta rằng sự kiên nhẫn không phải là trì hoãn, mà là biết đi đúng nhịp độ. Thành công thực sự là sự kết hợp của sự nỗ lực bền bỉ, sự cẩn thận trong từng bước và khả năng chấp nhận rằng mọi việc cần thời gian để hoàn thiện. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Trong thời đại công nghệ và tốc độ ngày nay, con người dễ bị cuốn vào việc phải thành công nhanh, phải đạt mục tiêu ngay lập tức. Điều này khiến nhiều người đưa ra các quyết định vội vàng như đầu tư thiếu nghiên cứu, học tập không có lộ trình, hay công việc làm qua loa để chạy theo hạn chót. Triết lý dục tốc bất đạt nhắc nhở rằng những thành công bền vững đòi hỏi thời gian và sự chuẩn bị chu đáo. Hãy nhớ rằng, những bước đi chậm nhưng chắc chắn sẽ dẫn đến kết quả lâu dài. Thay vì vội vã, hãy dành thời gian lập kế hoạch, cân nhắc rủi ro và kiên nhẫn thực hiện từng bước. Việc rèn luyện sự kiên nhẫn không chỉ giúp ta đạt được mục tiêu một cách hiệu quả hơn, mà còn làm giảm căng thẳng và giúp ta tận hưởng hành trình chinh phục. Thành công là cả một quá trình, không phải một khoảnh khắc tức thời. Cuộc sống là một hành trình với những bài học quý giá từ thất bại, sự đoàn kết hay thói quen hàng ngày. Mỗi triết lý không chỉ là lời dạy của cổ nhân, mà còn là kim chỉ nam để chúng ta sống tốt hơn, mạnh mẽ hơn trong thế giới hiện đại. Bạn yêu thích câu triết lý nào nhất? Hãy để lại bình luận và chia sẻ suy nghĩ của bạn.